những câu chuyện không được viết bằng sự kiện, mà được ghi nhớ bằng nhịp thở của thời gian. Không ồn ào, không cần lời xác nhận, chỉ chậm rãi tồn tại như rêu bám trên đá, càng lâu càng chắc. Câu chuyện giữa Tiêu Chiến và Vương Nhất Bắc dường như được kể theo cách ấy, từng khung hình trôi qua như giọt mưa rơi vào hồ sâu, tạo vòng sóng lan rộng mà người ngoài chỉ có thể đứng nhìn. Nếu có ai hỏi mối gắn bó lâu dài trông như thế nào, có lẽ không phải là những cái nắm tay trước ống kính, mà là sự giống nhau xuất hiện dần theo năm tháng. Giống như hai con đường khởi hành từ hai phía khác nhau, đi rất xa, rất lâu, rồi bất ngờ nhận ra mình đang song hành. Không cần đổi hướng, chỉ cần giữ nhịp. Một người đi trước nửa bước, người kia theo sau nửa nhịp, đủ gần để học, đủ xa để tự đứng vững. Có một đoạn video khiến nhiều người giật mình khi xem lại. Không phải vì điều gì quá mới, mà vì mọi thứ bỗng trở nên quen đến lạ. Từng động tác, từng góc nghiêng vai, từng nhịp xoay người, như thể đã được nhìn thấy từ rất lâu rồi, chỉ là bây giờ mới đủ tỉnh để nhận ra. Khi Vương Nhất Bắc đứng đó, làm mẫu trong im lặng, ánh mắt anh giống mặt hồ buổi sớm, không gợn sóng, nhưng đủ sâu để phản chiếu mọi chuyển động. Còn Tiêu Chiến, đối diện, như một cánh chim học bay, không vội vàng, không phô trương, chỉ chăm chú ghi nhớ từng luồng gió. Người ta thường nghĩ chân truyền là thứ gì đó to tát, phải có nghi thức, phải có tuyên bố. Nhưng chân truyền thật sự lại thường xảy ra trong im lặng. Là khi người thầy không cần nói nhiều, bởi tin rằng người kia sẽ hiểu. Là khi người học không hỏi thêm, bởi đã cảm nhận được điều cần giữ. Vậy nên cảm giác giống y hệt kia ấy không phải là bắt chước, mà là sự thấm dần, như mực lan trong giấy, không để lại đường viền, chỉ để lại màu. Sự gắn bó ấy còn hiện ra ở những chi tiết nhỏ đến mức dễ bị bỏ qua. Cách dừng lại trước khi hành động. Cách thở chậm hơn khi đứng giữa đám đông. Cách ánh mắt không tìm kiếm, nhưng luôn biết nơi cần nhìn. Những điều ấy không thể học trong một buổi, càng không thể sao chép trong một ngày. Chúng chỉ xuất hiện khi hai con người đủ lâu bên nhau để hiểu nhịp, đủ tin để trao, và đủ tôn trọng để không làm sai lệch. Có lúc, Vương Nhất Bắc giống một ngọn gió đầu mùa, lạnh, gọn, sắc nét. Có lúc, Tiêu Chiến lại như ánh nắng muộn, ấm, dịu, kéo dài. Gió thổi để nắng không ngột ngạt, nắng chiếu để gió không quá lạnh. Khi đặt cạnh nhau, họ không che lấp, mà bổ sung. Một người giữ trục, người kia mở biên. Một người dựng khung, người kia lấp đầy. Cứ thế, bức tranh tự hoàn chỉnh mà không cần ai đứng ra chỉ đạo. Thứ khiến người xem rung động không phải là câu trả lời, mà là cảm giác đã từng ở đó. Như thể mỗi lần xem lại, ta phát hiện thêm một chi tiết mới, một nhịp chậm hơn, một cái dừng dài hơn, một ánh nhìn lướt qua nhưng không trượt đi. Những phát hiện ấy giống như tìm thấy vỏ sò trong cát, nhỏ bé, nhưng chứng minh rằng biển đã từng chạm vào nơi này. Trong thế giới giải trí nơi mọi thứ đều chạy nhanh, sự chậm rãi trở thành điều xa xỉ. Chậm để học, chậm để nhớ, chậm để giữ. Và chính sự chậm ấy lại là bằng chứng cho một mối gắn bó bền bỉ. Không cần phô diễn, không cần xác nhận, chỉ cần thời gian đủ dài để mọi đường nét bắt đầu giống nhau theo cách tự nhiên nhất. Nếu gọi Tiêu Chiến là đệ tử chân truyền 1x1, thì đó không phải là lời tân bốc, mà là cách nói khác của sự tin cậy. Chân truyền không nằm ở số lượng chiêu thức, mà ở thần thái được trao lại. Thần thái đứng vững khi bị soi. Thần thái im lặng khi cần. Thần thái biết mình đang ở đâu, và nên đi về phía nào. Có những buổi tối, khi ánh đèn đã tắt, khi tiếng ồn đã lùi xa, chỉ còn lại dư âm của một ngày dài. Trong dư âm ấy, những điều từng được trao, một động tác, một nhịp thở, một cách nhìn, vẫn ở đó, không phai. Như hạt giống đã gieo, không cần người trồng đứng cạnh, vẫn biết lúc nào nên nảy mầm. Và có lẽ, điều khiến câu chuyện này tiếp tục sống trong lòng người xem chính là sự mở. Mở để mỗi người tự cảm. Mở để mỗi lần xem lại là một lần hiểu khác. Không đóng khung, không áp đặt. Chỉ đặt ra một không gian đủ rộng để im lặng được lên tiếng. Cuối cùng, khi mọi phân tích khép lại, thứ còn sót lại vẫn là cảm giác. Cảm giác rằng giữa những biến động không ngừng, vẫn có những mối gắn bó đi cùng năm tháng, không cần gọi tên, không cần chứng minh. Chỉ cần tồn tại, chậm rãi, bền bỉ, và sâu đến mức mỗi lần nhìn lại, ta đều thấy mình vừa phát hiện thêm một điều mới.